Panda Food TV xin chào cả nhà. Câu hỏi hôm nay ăn gì cũng được, có lẽ ngày nào cũng thoáng qua, nhất là các chị em nội trợ. Cuộc sống bộn bề, bận rộn, bữa cơm nhà càng trở nên ít ỏi, nhưng đó lại là một trong những điều giản đơn để kết nối những người thân yêu lại cùng nhau đó cả nhà. Vẫn tìm câu trả lời cho hôm nay ăn gì, thật tình cờ nhưng cứ lúc nào thì kén ăn bí món là nhà Panda lại rủ nhau vào bếp làm các món gỏi, món trộn. Phải nói đó chính là một phần tinh hoa đặc sắc của ẩm thực Việt Nam các bạn nhỉ. Dường như đâu đâu khắp giải đất chữ S này cũng có những món gỏi hay còn gọi là nộm với những nguyên liệu phong phú mang đậm bản sắc vùng miền, cùng với cách nêm nếm gia vị khác nhau đã làm nên rất nhiều các món gỏi nổi tiếng được nhiều bạn bè khu vực và quốc tế biết đến. Ẩm thực là sự sáng tạo không ngừng và bạn sẽ thấy rất rõ điều đó khi khám phá ẩm thực Việt Nam, đặc biệt là các món đặc sản vùng miền nha. Nay bếp xin giới thiệu cùng các bạn món gỏi tai heo trộn rau củ, vừa quen mà lạ bởi chỉ vài nguyên liệu khác nhau, cùng nước dùng chua chua ngọt ngọt cũng đã tạo nên sự đặc sắc cho món gỏi rồi. Nay bếp sẽ trộn gỏi tai heo cùng với đu đủ xanh, xoài xanh, cà rốt, các loại rau thơm, gia vị có mắm, đường, chanh ớt và ăn kèm bún nha. Đầu tiên thì ta sẽ sơ chế các loại nguyên liệu. Đu đủ, cà rốt, xoài xanh thì mình sẽ gọt vỏ cho sạch. Đu đủ thì mình sẽ nạo sợi dài, ngâm vào một chậu nước lạnh và cho thêm ít muối tinh để đu đủ bớt nhựa nha mọi người. Mình sẽ ngâm khoảng 20 phút nha. Ngoài cách nạo sợi thì ta cũng có thể dùng dao để băm nhỏ rồi thái sợi. Hồi xưa thì mình vẫn thái như thế này. Sợi đu đủ tuy không được đều nhưng lại rất giòn và dai hơn. Tiếp tục với cà rốt và xoài thì mình cũng thái sợi rồi rửa sạch lại với nước lọc nha các bạn. Tai heo sau khi làm thật sạch mình có thể dùng dao cạo làm sạch lông hoặc kho cho hết. Mình rửa lại với giấm trắng, chanh, muối để sát khuẩn để tai không bị mùi hôi nha. Tiếp theo thì mình sẽ trần sơ tai heo để loại bỏ chất bẩn thêm một lần nữa. Rửa sạch lại với nước lạnh. Mình dùng một củ hành tím, một ít hành lá và một ít gừng tươi. Và giờ thì mình sẽ đi luộc tai heo nha. Trong thời gian chờ thịt chín thì mình sẽ đi sơ chế tiếp nguyên liệu làm gỏi, rửa sạch rau xà lách và các loại rau thơm ăn kèm.
Đối với các món gỏi thì một nguyên liệu không thể thiếu là lạng rang hay còn gọi là đậu phộng. Lạng sẽ giúp cho món gỏi thêm thơm ngon, dậy vị, tăng độ béo bùi thơm ngọt cho món ăn. Lạng rang là xong làm sạch vỏ thì giã sơ, không cần giã nhỏ bạn nha. Tỏi ớt thì mình sẽ đâm nhỏ cùng nhau để làm nước mắm trộn gỏi. Khi tỏi ớt đâm quyện vào nhau sẽ giúp hương vị món gỏi thêm đậm đà, trộn đều các nguyên liệu và thấm đẫm hơn. Mình sẽ pha nước trộn gỏi theo công thức 2 thìa mắm, 2 thìa đường, 2 thìa nước cốt chanh và 8 thìa nước lọc. Bạn có thể nêm nếm thêm tùy khẩu vị ăn của mỗi nhà nha. Giờ thì tai heo đã chín đều, mình vớt ra ngâm ở tô nước đã chuẩn bị sẵn. Mình sẽ ngâm với nước đá nha bạn, để cho tai heo nó được giòn, cứng, không bị nhũn, nhất là cái phần bì. Tiếp theo thì mình sẽ thái thịt nha. Tai heo thái mỏng dài để lúc trộn gỏi được thấm đều gia vị nha. Giờ thì tất cả nguyên liệu trộn gỏi đã chuẩn bị xong rồi. Thực sự rất thích những bữa cơm với các món gỏi vừa dễ ăn, ngon miệng, lượng calo ít, ăn kèm với rất nhiều rau củ quả tốt cho sức khỏe nữa. Mình nhớ là có một anh blogger người Anh đã quyết định tới Việt Nam vì search thấy Việt Nam thuộc top đầu đất nước có tỷ lệ béo phì thấp nhất thế giới. Và sau khi khám phá ẩm thực nơi đây với những khẩu phần ăn vừa vặn, ít chất béo vô cùng, nhiều rau củ quả, chất xơ, chứng kiến cái cách người Việt có thể tập thể dục thể thao ngay trong công viên, trên đường phố, từ sáng sớm tinh mơ tới tờ mờ tối, thì anh đã hiểu vì sao người Việt Nam lại có thể chất như vậy. Giờ thì chúng ta cùng trộn gỏi nhé. Cho các nguyên liệu vào và dưới nước trộn vào. Trộn thật đều để tai heo cùng đu đủ, xoài xanh, cà rốt được thấm đều gia vị. Sau cùng thì mình sẽ cho rau thơm và lạng rang vào đầu cùng bạn nha. Cuối cùng thì mình cho ra đĩa, trang trí một chút với một quả ớt tỉa rất đẹp mắt. Và giờ thì cùng thưởng thức nhé. Gỏi tai heo này mình có thể ăn trực tiếp hoặc ăn theo kiểu cuốn, ăn cùng bún cũng rất là ngon.
thêm một món đơn giản, dễ làm lại rất đủ dinh dưỡng cho bữa cơm chiều của gia đình. Các bạn hãy cùng vào bếp làm thử nha. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại ở những video sau nha.